lấy cái xe lên với. Xe bị làm sao ấy em? Chắc là ai vứt xuống đây ấy anh ạ. Thế á? Không đi được nữa rồi. Vâng. Chắc xe bỏ à? Vâng, số hộ em lấy xe lên với. Ôi dạ, xe gì? Cái kiểu bị cũ gì hết rồi đây này. Ây da, cái này bỏ lâu lắm rồi anh nhỉ? Mục nát hết rồi. Kéo lên luôn. Kéo lên luôn nhỉ? Vâng. Nhìn nhá. Nó câu thì Cho đít lên. Cho lên luôn. Nào. Nào. 2, 1. 2, 1. Nào. Nào. Ôi giời ơi, xe này còn cái gì nữa? Thôi cứ mang về tái chế xe này. Em tái chế xe à? Vâng. Thế á? Vâng. Mở đuôi để em lấy lên. Cho đuôi. Nào. Để nó thấy không? Để cho đổ sang bên kia đi. Đấy. Đưa cái mang về xem tận dụng tái chế cái gì tái chế. Chắc được đấy em ạ. Vâng. Cảm ơn nhá. Vâng. Dạ. Đây. Em cảm ơn nhá. Em bắt tay anh ấy. Vâng, hai về nhá. Em cảm ơn nhá. Rồi. Em đi về đấy.
Ano?